Nay cũng mấy tháng rồi, thôi thấy nó cái độ bền là đủ để giới thiệu rồi. Cái này cái vỏ hộp thì mình đừng có lo nghe, tại vì bây giờ đồ Trung Quốc nó thiệt, chứ về cái bề ngoài nhãn hiệu đồ bao bì rồi đó, mình đừng có lo đó, không thua gì Apple hay Samsung đâu, nên tôi không có review cái đó nha. Đây tôi xài cái này đây, WLX nè, A9 cộng nè, DC 5V 8A, có quick sạc 3.0. Thì tôi xài cái này là xài thử thấy được nha bà con, đầy đủ tính năng hết. Tại sao mà tôi mua cái này, có nhà tôi chắc 20 điện thoại không có, nhà tôi chỉ một điện thoại thôi. Nhưng mà tại sao tôi mua cái này, tại vì tôi xài cái quạt tản nhiệt, sò tản nhiệt nè, là cái này bây giờ là nó ăn khoảng 2,2 ampe, cộng với cái điện thoại sạc 2 ampe nữa là 4 ampe. Như vậy là xài cái cục sạc nhỏ nó chịu không nổi. Cục sạc nhỏ xài thời gian là, chứ nhiều khi cái quạt của tôi cho nó chạy suốt đêm nè, là nó chịu không nổi. Cái này thì giờ nó không chạy suốt đêm nữa, nhưng mà cái này nè, cái này là nó không điều chỉnh được gì, nó chỉ điều chỉnh được 3 mức thôi. Là nếu mà bấm hết cỡ là nó cái chạy hết cỡ suốt đêm, thì nó không quan tâm điện thoại mình đang lạnh hay lạnh ít hay lạnh nhiều vậy đó. Nó có chạy suốt đêm, nên là mấy cái cục sạc bình thường là xài thời gian là đi đất hết. Thành ra tôi phải xài cái cục này, mua cái cục này. Mua cục này là tiện. Giờ tôi thấy gia đình mà vợ chồng với con cái ít nhất cũng phải 4 cái, hai vợ chồng hai điện thoại với hai đứa con là hai Galaxy Tab nữa, là tổng cộng 4 cái. Mua cái này xài được. Này xài ngon, tôi xài từ hổm ra mà chưa chết. Tôi cho nó chạy suốt đêm không á. Có bữa tôi để quên á, tôi quên chỉnh, tôi để 6 độ cho nó chạy suốt đêm luôn, mà nó cũng chưa chết nên nó bền. Cái này là rồi, giờ đầy tháo ra coi thử nha. Theo kinh nghiệm của tôi là đây là một cái nguồn loại tốt nha, tại vì nó có cái cục chống nhiễu nè, nó có cái dàn chống nhiễu nè, cuộn dây nè, nó có cái chống nhiễu, là nguồn xung, là nó cái này quan trọng lắm. Nếu mà không có cái này là kiểu gì cũng chết hết. Còn như đây là cái nguồn thường, nguồn du lịch, nguồn tí xíu này là nó không có cái cuộn dây đầu vào, nó không có lọc nhiễu đầu vào, nên là dễ chết lắm. Cái đây là một cái nguồn nó chết rồi, giờ mới tin luôn, giờ mới tin nhưng rồi đời rồi, gì cũng mới tin hết rồi đời. Còn theo kinh nghiệm của tôi là, với bà con thấy bên đây nó đâu có miếng nhôm, nó không có miếng nhôm để tản nhiệt nè, không có đồ tản nhiệt, vậy không có đi được. Còn đây là có hai miếng nhôm nè, một miếng nhôm cho con MOSFET, một miếng nhôm cho con MOSFET, hình như là 60N6 hay 6N60 gì đó. Với con bên đây cũng chưa coi được, nhưng mà đón con bên đây là con diode Schottky, diode nắng dòng nè. Xong rồi lọc đầu ra cũng khá kỹ, lọc đầu ra cũng xài L cuộn cảm để lọc đầu ra nè, lọc kỹ hơn. Còn ở đây đầu ra là chỉ có lọc bằng tụ thôi, chỉ có lọc bằng tụ, điện không sạch, sạch bằng cái bên đây đó. Cái bên đây nọ, cái dàn đầu vào là thấy hoành tráng, nó lọc nhiễu. Xong rồi bên trước nó có cái con này tôi cũng chưa biết, nhưng mà con nghi con này là không phải cầu chì đâu, mà một là cầu chì, hoặc là một cái con NTC gì đó. Nhưng mà NTC chứ không nhỏ, cảm giác như cầu chì thôi. Đủ thứ bảo vệ, lọc nhiễu đàng hoàng, phải có lọc nhiễu nó mới ổn định. Không có lọc nhiễu mà chỉ cần có, không có lọc nhiễu, chỉ cần có nhiễu tức là nhiễu cái nó xẹt điện ở đâu cái là tự nhiên cái nguồn đi đứt liền, nguyên vàng đi hết, không bao giờ bền. Là thứ hai nữa là có nè. Bây giờ cái này là tôi vẫn chưa hài lòng lắm, tại vì tôi muốn là chắc sắp tới đây tôi sẽ cắt cái đây, rồi sau đó tôi đổ keo chỗ này đặng cho nhiệt á, nó đi theo keo xong đi ra ngoài. Chứ còn hiện tại là nó vậy đang cho nó bền thêm á. Nhưng mà ở nhà có mấy đứa nít nên cũng còn suy nghĩ thêm nữa, tôi làm sao để tản nhiệt tốt hơn, nhiệt trong đây đi ra ngoài tốt hơn mà lại an toàn. Nhà có mấy đứa nít là đủ thứ chuyện suy nghĩ tùm lum. Rồi mà tôi mua cái này rồi sao tôi mới phát hiện là cái điện thoại của tôi là có hỗ trợ sạc 9V 9V 2A, tức là 18W 20W đó. Trời, xài điện thoại sắp dục rồi, xài điện thoại này 5 năm rồi mới biết. Xài này tiện lắm, nó 8 cái cổng, nhưng mà
cái màn hình nó sẽ hiện lần lượt từ cổng này qua cổng kia, qua cổng này qua cổng kia. Nói chung tiện lắm, nói chung là 90% là vừa ý tôi. Giờ tôi chỉ còn cắt thêm nữa, chứ bữa nào phải cắt thêm rồi sau đó đổ keo đang cho cái nhiệt từ cái miếng nhôm nè. Tại nó mát hơn là đủ thứ lắm, không phải là cái bản thân cái con này không, mà khi nó nóng bên nó làm nóng tụ nè, nóng mấy cái tụ, nhất là mấy cái tụ quá nè, nóng mấy cái tụ quá là tụ quá riết nó cũng khô tụ. Mình thử coi cái độ mà ăn điện của nó khi mà chưa có làm như thế này, vẫn vừa cắm vô ha. Đó, không ai làm như thế này, không ai làm như thế này nó. Đó bà con thấy không, nếu bà con mà coi cái video mà nguồn tổ ong của tôi á, cái nguồn tổ ong là cái công nghệ nó cũng xì luôn, vừa cắm vô cái chưa ai làm như thế là nó cứ ăn mấy watt hoài. Con này không xài, không tốn điện, thậm chí là con thấy không, đang có đèn led nó sáng nè, nhưng mà đây cái đồ đo nó đo không được luôn. Còn giờ là mình cắm thử cái cục này vô ha. Nè, cắm cái lỗ đỏ nè, lỗ đỏ là lỗ ra 5V thôi. 6 độ này là cái quạt nó sẽ quạt hết cỡ luôn. Đó, chưa? Cái như này nó nói là 3A nhưng mà giờ nó lên 2,5A cũng yên tâm rồi. Đây là hàng Trung Hoa chất lượng cao nha. Còn máy IC thì tôi có tháo ra coi hết rồi. Toàn như nó xài máy IC của Trung Quốc không à. Hoặc là tụi Trung Quốc nó làm xong rồi bây giờ nó có một cái trào lưu mới là trước đây đồ của Trung Quốc là nó xóa số hết, giờ mà IC trắng bóc. Bây giờ nó có trào lưu mới là IC thì vẫn có số nhưng mà nó in tầm bậy mà, in tào lao. Nó in thì nói chung in là vẫn có tên thì vẫn dễ kêu, nhưng mà tên nó in chỉ có bên nó biết thôi. Thành ra coi nói chung là đồ của làm như đồ nội địa không, mấy IC trong đây là IC nội địa. Thật ra cái này đơn giản không có gì, chẳng qua có mấy thằng. Thực ra những cái công ty nào mà có tổ chức, có nghiên cứu rồi có kiểm soát chất lượng làm được hết. Bây giờ cái này công nghệ này không có gì ghê gớm, nhưng mà bên Trung Quốc cái nó quy mô nó lớn lắm, nó đa dạng lắm. Có thằng này nó làm kiểu giống như công ty hoàn chỉnh, có những thằng này làm giống như cái xưởng mà giống như nấu xôi nấu chè hàng ngày. Nó dập nó xài công nghệ cũ xì, không có kiểm soát chất lượng, nó làm bởi vì nó bèo như thèo lèo. Thực ra mấy cái này có gì đâu, cái này bỏ công bỏ sức ra làm đàng hoàng thôi. Công nghệ nó bình thường giờ là so với thời bây giờ quá bình thường. Đó, khi mà đủ độ lạnh rồi cái quạt nó sẽ bớt lại, lạnh ngắt liền, lạnh nó ra mồ hôi liền này. Đó, 6 độ rồi, nhưng mà con cứ yên tâm. Còn nó sạc mà điện thoại mà có hỗ trợ là cắm vô một cái là như đây, cắm vô hai cái lỗ mà quýt 3.0 nè, là nó chuyển sang 9V liền. Output nó sẽ ra 9V 1A, 9V 2A. Đó ra 9V 2A thôi, chứ nó không có ra mười mấy V hay là 24V, không có. Quên đo cái độ mà hiệu suất của nó coi sao. Giờ mình sẽ cho chạy hết cỡ đúng không. Đó nó chạy 2,5A ha. 2,5A mà cộng với 5V là 10 mấy watt. Đây nó ăn 13W nè. Đó là tôi thấy hiệu suất khá lớn. Hiệu suất tuyệt hảo luôn, tuyệt vời rồi. Đó, 5V mà nhân cho 2,5 là như mười mấy. Bên đây đúng 12 mấy luôn. Tuyệt vời luôn. BF là 0,45 thì đa số nguồn sung mà là nói vậy thôi. Đa số nguồn sung ở cái cỡ công suất dày á, mà đòi hệ số công suất mà đòi 0,9 hơi khó tìm. Vậy là tôi thấy tuyệt vời lắm rồi. Tôi thấy lý tưởng rồi chứ tuyệt vời như nữa, lý tưởng.